Movement of the retinalscopic reflex strip gọi là stripping, nghĩa là quét. The reflected errors of an eye can be estimated by moving the light from the retinalscope across the person's eye. This movement is called stripping. Stripping is done to scope search for reflected error in a person's eye. Stripping should be a smooth, repetitive movement. It should be done several times back and front, up and down, and it applies to chéo direction. Stripping in a different direction. Let us look for astigmatism and measuring the reflected error of the eye is different parallel meridians of the eye. Stripping the horizontal meridians use a slight torque to turn the stretch of the vertical direction 90. Move the stretch of the retinalscope from the side to side along the horizontal meridians. Đây người ta cái hình stripping the horizontal meridians trục thẳng. Your vertical stretch to stripping from the side to side. Looking down on retinalscopes from above. Stripping the horizontal meridian. Tiếp theo, stripping the vertical meridians, nghĩa là chúng ta bắt đầu theo trục horizontal là quét trục ngang, vertical là trục đứng. Use a slight notch to turn the stretch of the horizontal direction 180 theta, nghĩa là mình sẽ nghiêng đi nghiêng lại. The retinalscope up and down along the vertical meridians. Meridians nghĩa là kinh tuyến. Cái hình này stripping the very vertical meridians. Use your horizontal stretch to strip up and down. Stripping applies meridians, cái là quét lại các trục chéo này. Applies meridians at the neighbor as a neither horizontal nor vertical, nghĩa là cái trục chéo này nó sẽ cạnh các cái trục thẳng, trục ngang và trục đứng. But they are at an angle. Sẽ là nhưng mà nghĩa nó cạnh đấy nhưng mà nó sẽ phải có góc nhất định nhé. Use a slight notch to rotate the stretch to an oblique angle. For example, 45. Move the retinalscope in the direction such as at right angle to 5 to the stretch direction. For the example, 135. Then practice stripping by signing the stretch on the wall and stripping the horizontal, vertical, and oblique meridians. Okay. Look at the retinalscopic reflex movements. View through the side hole. When you look through the retinalscope at a person's eye, you will see the rest reflex. When you shine the light into their pupil, the rest reflex usually look like a narrow band and red line and that cover part of the pupil. Band là một cái dải hẹp, narrow mũi tên chỉ vào cái dải hẹp này. Cover red line that cover part of the pupil, nghĩa là nó sẽ đi lại trong cái đồng tử. If you have a trial lens in the trial frame. If you have a trial lens in the trial frame, nghĩa là trên gọng thử vậy.
You will also see the light reflects on the rim of the trial lens. Bạn sẽ thấy được. Okay, and now you see a light from reflect on the trial lens rims. Nghe trên vành kính ấy. Pupil đồng tử này and reflex như ảnh đồng tử. View through the side hole and the stretch retinalscope. When you move the retinalscope, the red reflex also move. The movements of the red reflex may be with, against, or neutral. With movements. When the red reflex moves in the same direction as the stripping motion of the retinalscope track, it's called with movements. Có motion nghĩa là cái vận động ấy. Vận động của cái mình quét. Ok. Khi mà cái ánh đồng tử ấy nó di chuyển giống như là cái ánh sáng bạn quét ấy, trên bình kính ấy, có cái sinh hiển vi dạng khe ấy, thì nó đã được gọi là chuyển động cùng chiều. Đấy. Against movement. When the red reflex moves in the opposite direction. Opposite nghĩa là đối diện. To the stripping motion là nó sẽ đi vào cái hướng đối với lại cái hướng của cái đèn khe của bạn đấy. The retinalscope track is called against movement nghĩa là chuyển động ngược chiều. No movement nghĩa là neutral nghĩa là không chuyển động. Neutral. When the whole pupil is filled nghĩa là nó được đổ đầy with light and there's no movement of the red reflex during sleeping. It's called the neutral point of the neutrality. Neutrality is what you aim. What you aim nghĩa là gì ấy? To get you at doing retinalscope. When you have found the neutral point, you can estimate this, ước lượng được the person reflected errors. Bạn sẽ khi mà đến điểm trung hòa thì bạn đã ước lượng được khá chính xác được cái công suất của thầy khúc xạ này. Ảnh thứ 7 là the red reflex showing neutrality. Skid stroke movements, cái này thì thường gặp ở trong cái gì nhỉ? Giác mạc chóp. Ok. Cái gọi là scissors, cắt kéo. Very rarely, rất là thường gặp ấy. Very rarely thì nghĩa là rất là hiếm khi. You will see unusual red reflex movement that's called a synchronous movement. Tôi gọi unusual là hiếm khi. Đấy. Là mà thấy một cái ánh đồng tử rất là hiếm thấy ấy. Nó chuyển động cắt kéo rất hiếm thấy. The appearance có nghĩa là nó xuất hiện of the synchronous moment is, cái là chúng ta sẽ thấy chuyển động cắt kéo này khi nào ấy, nghĩa là not neutral không trung hòa được, and not with or against nghĩa là không cùng mà cũng không ngược. A double reflex that's seen to roll as the track is strip. Cái này là strip có nghĩa là đây là động từ over the pupil. Cái là bạn sẽ thấy hai cái bóng đồng tử nó chạy khi mà bạn dùng cái đèn soi bóng đồng tử ấy, hình khe. Corrosive secrets because it looks like a pair of secrets opening and closing. Cái là pair cái kéo. Pair đôi, bạn sẽ thấy là một cặp đôi, pair cặp đôi. A series opening closing. The synchronous movement is a sign of the person has an irregular
astigmatis, một cái loạn thị không đều ấy. Irregular là không đều. A person with irregular astigmatism may has poor vision occurs. Visual acuity có nghĩa là có một cái thị lực rất là kém. With special lens, một cái kính đặc biệt. Need a reference. Need a referral of specialist. Chuyên gia. Specialist chuyên biệt. To see if their vision can be improved, nghĩa là những cái người mà bị ra mặt chóp ấy, người ta sẽ cần những kính đặc biệt để cái thể mà thể thị lực mà những cái kính mình gọng thì không làm được. Irregular astigmatism is usually first detachment by an eye examination that includes retinalscopy. Là một cái detachment này. Detected, sorry. Dò ra. Detect by an eye examination that includes retinalscopy. Nghĩa là cái răng màu chóp này chúng ta thể phát hiện bằng soi bóng đồng tử được. Characteristics of the rest reflex. Characteristic đặc trưng, nét đặc trưng của bóng nghĩa là đặc trưng của soi bóng đồng tử. Ok. Brightness is a bright or dull. Độ sáng. Dull. Brightness là tối, nghĩa là ánh đồng tử tối. The reflex get brightness as you get close the neutral point, nghĩa là bạn đang ở xa cái điểm trung hòa sao? Get close. Gọi là brightness là độ sáng các bạn ạ. Sorry. The reflex get the brightness as you get close the neutral point, nghĩa là ánh đồng tử càng sáng bạn càng gần điểm trung hòa. Direction of the movements is it with or against motion. With movement is neutral with plus length, nên là cùng chiều di chuyển thì là khi mà neutral with plus length. Có nghĩa là các bạn sẽ phải đưa cho nó cùng chiều về trung hòa, bạn dùng cái cộng ấy. Against movement is neutral with minus length, nghĩa là dùng cái trừ. Speed is fast or slow. The speed of the reflex gets faster if it is close to the neutral point. Có nghĩa là ánh đồng tử ấy nó sẽ nhanh hơn khi mà chúng ta đến gần điểm trung hòa. Ok. Thickness is wide or narrow, nghĩa là rộng hay là hẹp. The rest reflex because wider when it gets close to neutral, là ánh đồng tử nó sẽ đến gần điểm trung hòa nó sẽ rộng hơn. Đấy. As you get close neutrality, the rest reflex because wider. Characteristic of the rest reflex. Đặc trưng: slow down and narrows, fast breath and wider. Fast breath and wider, slow down and narrows. Nghĩa là càng điểm trung hòa thì nó càng nhanh và nó càng sáng, càng rộng. Đấy thôi. Ok. Next. Tiếp theo đến cái meridian, sự kinh tuyến. Is the moment the same is the old meridian, nghĩa là
di chuyển mà nó giống nhau với các tuyến ấy. It's a moment the same in all direction. It's an unspherical refractive errors, nghĩa là một tập cầu đơn thuần đó. It's a moment is different is in the different direction. It's an astigmatic refractive errors. Cái là nếu mà di chuyển mà nó khác nhau ở các cái trục khác nhau ấy. Direction thì thành phương hướng. Direction. Ở kia là meridian, kinh tuyến, đây là cái hướng ấy. Thì nó có thể là lạn thị. Break nghĩa là gãy khúc. It's a in the rest reflex parallels parallel song song to early parallel là song song nhé. Align sắp cho thẳng. Align with the track is a meridian. If it is aligned is a meridian, the reflected error is a spherical. If spherical là thật cầu ấy. If it's not always, nó không luôn luôn đấy. Aligner is the break. The reflective errors is a astigmatic. Này có lạn thị. Ok. Neutralizing the rest reflex. The rest reflex can be neutralized by adding plus or minus trail length to the trail frame. Plus length neutral with moments and minus length neutral against movements. If you add too much plus, the movements will change from with or against, nghĩa là cùng sang ngược. This means you have passed neutrality. If you need to remove some of the plus to go back to the neutral point, các bạn sẽ cần quay trở lại đến trung hòa. Okay. If you add too much minus, the moment will change from against to with. This means you have passed neutrality. You need to remove some of the minus to go back the neutral point. Nha, ok. Thế là chúng ta đã xong với trung hòa này, ta sẽ biết được bóng trung hòa gần cái bóng đồng tử nó gần trung hòa nó sẽ như thế nào này. Và khi mà chúng ta vượt qua điểm trung hòa là cái chuyển động nó sẽ bị thay đổi. Tiếp theo, working distance. When you retinalscope, you have an user. You have usually 67 cm away from the person, or sometimes 50 cm. This distance is called the working distance. The working distance is extremely important because you need to remember it when you calculate a person's refractive errors after doing retinalscopy. Tức là sau khi bạn soi bóng phải tính toán cái khoảng cách bạn làm việc ấy. Đây là ví dụ, đây là khi mà cái người có sải tay dài sẽ làm việc ở 67 cm. When you are learning retinalscopy, you can use a pi of the sting to measure your working distance. You can piece. Ok. Đơn vị bạn dùng giấy ấy. Dây string thước dây. Ok, để tính toán cái khoảng cách làm việc của bạn. One end of the string is tied to a retiscope and the other end pulled tight
to torque the person trial frame. Có thể là cái gì nhỉ? String. Nghĩa là cái thước ấy nó sẽ từ cái gọng thử đến cái đèn của bạn ấy, chứ không phải là đấy. Nghĩa là từ cái đèn nhá. In the pull time to torque the person trial length, có nghĩa là nó sẽ tính từ cái đèn của bạn đến cái gọng thử ấy. The string should be 67 or 57 long. Tức là nó sẽ dài khoảng từ 50 đến 67. 67 có thể hoặc là 50. This will help you learn to feel the correct retinalscopy working distance. With practice, you will know the correct distance without using the strings. Nghĩa là khi mình thực hành thì bạn sẽ cố gắng để có mà ước lượng được khoảng cách mà không cần đến thước dây. Đấy. Neutrality and working distance. When the neutral point is a result, is a cái này không phải result mà reaction. Reach. Ok. Vươn ra. Reach, vươn ra, vươn tay, đưa tay, vươn tới. It means the place the person retinal is unsharp focus. Khi mà điểm trung hòa đến thì là lúc đấy là cái võng mạc đã tập trung ở trên võng mạc rồi, rõ ràng ấy. Sharp như là cạnh, sắc cạnh. Sharp, rõ ràng. If you and your retinalscope was a 6 meter away from the person being examinated, examiner, okay, sorry. The lens needs to now show the reflex would be the same as the person reflected error. But being 6 meters away from a person is impractical. It would be impossible for you to hold the trail lens in front of the person's eye. So you must sit close to the person. Nghĩa là bạn không thể mà ngồi khoảng 6 mét để soi được, bạn sẽ phải gần hơn. Usually, we choose to hold the retinalscope 67 centimeters away from the person's eyes, or sometimes 50 centimeters away if you have a short arm. Because this lens is to hold a trial lens in front of the person's eye with an arm outstretched. Outstretched. Kéo dài ra, trải dài nhá. Tay dài, outstretched, tay dài. If you have any close than 50 centimeters to the person, the retinalscope results will not be as accurate. Accurate, chính xác. Nghĩa là khi bạn tính toán ấy, khoảng cách mình nó đúng ấy, thì bạn sẽ result will not. Nếu bạn đến gần hơn 50 cm này, bạn nghĩa là khi mà bạn soi bóng thì nó sẽ sai, thì will not be as accurate, nó sẽ không chính xác. Ok. Because you are not 6 meter or more away from the person, you must compensate
Compensate. Bạn sẽ bù. Bạn sẽ phải bù do working distance when you calculate the person distance refractive errors. Thế là bạn sẽ phải bù khoảng cách nhận làm việc với kính. Ok. If you use working distance of 67 cm. Bạn sẽ tính ra mét nhé, là 0.67. Subtract. Ví dụ với 1,5 diameter 1.5 from the lens power to neutralize the red reflect because f. Thế là bạn sẽ tính ra bằng để bạn lấy 1 chia cho cái khoảng cách tính bằng mét. If you use working distance cái này kìa 50 rồi, không phải 50 à, không phải 40 cm. Subtract, bạn dùng kính 2.1 chỉ from the lens power of the neutralize of the red diffraction. Ok, nghĩa là nói chung là ở đây thì người ta sẽ chú ý bạn là bạn phải đảm bảo khoảng cách đúng, và bình thường ấy thì chúng ta sẽ ở khoảng cách 6 mét để chúng ta soi, nhưng mà rất là khó, thì bạn sẽ phải dùng kính để bù trừ khoảng cách để chúng ta soi cho chính xác, và phải chú ý duy trì khoảng cách bằng cái sải tay của mình ấy, và khoảng cách bạn tính từ đèn đến cổng kính thử nhá. Đấy. Ok, thì mình xin dừng ở đây, bài khá dài. Hẹn gặp lại các bạn trong các cái video sau. Bye bye.